thấy so sánh thì mình nếu bạn đi cái diện du học sinh học bổng Max thì nó thủ tục nó sẽ khá đơn giản hơn một xíu. Nó không mình chỉ cần thứ nhất là cái passport của mình có thẻ visa rồi. Thứ hai là cái phần khai báo online của mình ở trên Visit Japan web thì mình thấy là tất cả mọi người đều được check cái online chứ không có ghi cái tờ giấy màu vàng nhiều nữa. Mình không biết những sân bay khác như thế nào thì nhưng mà ở Kansai thì ví dụ mình có điền cái tờ giấy màu vàng nữa thì mình đưa họ cũng trả lại, họ hỏi là có cái mã QR không để check vô. Cho nên là trước khi đi thì mọi người cũng nên đăng ký một cái tài khoản ở trên Visit Japan web, và ở trên đó thì mọi người cứ điền hết thông tin của mình, nhập cảnh lần thứ mấy vào ngày nào, và tất cả các khai báo mà nó sẽ hiện theo, mình không biết là có tiếng Việt không, lúc đó mình điền tiếng Anh đó, thì mọi người cứ điền hết. Sim xong thì mình sẽ đi lên một lầu để mua thẻ tàu cao tốc Haruka. Thì chỗ mua thẻ tàu thì nó sẽ có hai đường, có hai loại, là một là mua những cái loại thẻ tàu Limited Express như Haruka, hay là những cái loại thẻ khác. Thì mình đi tới Kyoto cho mình chọn Haruka. Sau khi mà mua thẻ Haruka xong thì mình sẽ qua tới cái làng kế bên để mua cái thẻ Icoca. Mình mua cái thẻ đó để chừng nữa mình có thể đi tàu luôn cho dễ luôn, mình không cần phải vòng kiếm ở mấy cái ga tàu nữa. Thì mình vừa mua vé tàu Haruka và mua cái thẻ Icoca để nào tiện dễ, tại vì đi có tầm 10 phút cũng khá là gần mà. Thường thì mình cũng hay đi bộ cho nên cái đó không phải là vấn đề. Nhưng mà vấn đề là mình không biết ở đó là nó có những cái đồi và những cái con dốc. Thay vì bình thường tầm mình đi 10 phút đi bộ, mình đi trên đường phẳng thì nó rất là nhanh, nhưng mà cái này là đi lên dốc, nó càng ngày nó càng lên dốc. Mình đi mà mình đẩy hai cái vali và với một cái ba lô 7 kg ở trên người nữa, mà mình càng đi mà nó càng lên dốc nha. Mà mình cứ đi 1 phút rồi mình lại check Google Maps 1 phút, mà mình lại đi lộn cái tòa nhà nữa chứ. Mình tưởng là mình đã tới được cái ký túc xá Obaku rồi, nhưng mà không, chưa tới. Konnichiwa minasan, chào mọi người nha. Thì hôm nay Thanh muốn ghi lại cái vlog này để chia sẻ về cái trải nghiệm của mình khi mà mình đi từ phía Việt Nam về qua Nhật Bản như thế nào, và từ phía sân bay của sân bay Kansai đi tới ký túc xá của trường của mình là Đại học Kyoto thì như thế nào. Thì máy bay thì sau đó là mình sẽ đi một đoạn đường dài để đi ra cái tàu nhỏ, để từ cái tàu đó để mình bắt đi vô trong cái sân bay chính để mà mình check-in làm thủ tục hải quan ở trong đó. Thì khi mà vừa đi vô thì nó cũng sẽ có cái biển hướng dẫn khá là rõ ràng để mình đi qua ngay cái khu vực hải quan luôn. Thì cái khu vực hải quan của người nước ngoài riêng và khu vực hải quan check-in cho người Nhật riêng. Nó thì cái khu vực đầu tiên mình gặp là của người Nhật thì nó nằm bên trái, thì mình cứ đi thẳng tiếp theo là cho của người nước ngoài check-in vô. Thì là người nước ngoài thì nó có hai line, hai hàng. Một hàng là cho du khách, khách du lịch thôi, và một hàng thì là cho du học sinh đó, hoặc là những người cần phải làm cái thẻ ngoại kiều, cái thẻ cư trú ở Nhật thì mình qua cái line thứ hai. Thì khi mà bạn vừa tới đó luôn thì cũng sẽ có anh hoặc chị hướng dẫn ở đó là chỉ mình check cái visa của mình là mình đi visa dạng gì, sau đó sẽ chỉ mình đi đúng line đó. Thì cái line của du học sinh hoặc là người đi làm mà cần làm thẻ ngoại kiều thì nó là cái line để tên là landing permission. Quên, còn một cái line nữa, đó là cái line cho re-entry. Mình nghĩ là do cho những cái người mà tái nhập cảnh vào Nhật Bản nhưng mà vẫn còn hạn cái thẻ cư trú thì mình đi vô cái line đó. Ok, thì đó với mình thì mình làm vô cái line landing permission. Thì theo mình thấy so sánh thì mình nếu bạn đi cái diện du học sinh học bổng Max thì nó thủ tục nó sẽ khá đơn giản hơn một xíu. Mình chỉ cần thứ nhất là cái passport của mình có thẻ visa rồi. Thứ hai là cái phần khai báo online của mình ở trên Visit Japan web, là tất cả mọi người đều được check cái online chứ không có ghi cái tờ giấy màu vàng nhiều nữa. Mình không biết những sân bay khác như thế nào thì nhưng mà ở Kansai thì ví dụ mình có điền cái tờ giấy màu vàng nữa thì mình đưa họ cũng trả lại, họ hỏi là có cái mã QR không để check vô. Cho nên là trước khi đi thì mọi người cũng nên đăng ký một cái tài khoản ở trên Visit Japan web, và ở trên đó thì mọi người cứ điền hết thông tin của mình, nhập cảnh lần thứ mấy vào ngày nào, và tất cả các khai báo. Lúc đó mình điền tiếng Anh, mọi người cứ điền hết các thông tin trên đó và tạo sẵn một cái mã QR. Thì khi mà tới đó thì họ hỏi mã QR, mình chỉ cần tích vô web là được đó. Thứ hai là mã QR.
Thứ ba là cái tờ giấy xác nhận chấp nhận học bổng MES của bên MES gửi về cho đại sứ quán, mà đại sứ quán email cho mình á, thì mình in cái tờ đó ra để mình đưa họ kiểm tra thôi. Họ chỉ kiểm tra cái tờ đó thôi chứ họ không có lấy gì hết. Đó là 3 cái giấy tờ mà mình cần có để đi qua nhập cảnh, làm thủ tục và làm thẻ ngoại kiều. Thì thực ra thì do thông tin của mình cũng của tất cả mọi người á, trước khi qua thì đều đã có trên hệ thống rồi, thì họ chỉ cần check đầy đủ giấy tờ thì họ bấm tick là họ có cái máy in cái thẻ ngoại kiều ngay tại đó luôn. Rồi xong là mình sẽ đi tới cái làng để lấy cái hành lý ký gửi. Ok, mình xách 2 hành lý ký gửi, chắc tầm 40 kg, 2 hành lý ký gửi. Như vậy mình thấy khá là nhẹ so với các bạn khác rồi, nhưng mà đối với mình thì nó rất là nặng. Còn hơi ẻo lả, hơi không có sức thì nó hơi khó khăn khúc đó thôi. Rồi sau đó thì mình sẽ đi qua cái quầy thủ tục đóng mộc á, kiểu check in ở trên cái đó mình không biết gọi là cái quầy gì nữa, nhưng mà tại vì khi mà đi qua cái cửa thủ tục hải quan thì mình đã được đóng một cái giấy xác nhận là cho nhập cảnh rồi, thì đi qua mình cần đi qua một cái làng nữa. Nói chung là mình sẽ được check passport với lại cái thẻ ngoại kiều một lần nữa, nó đi qua cái cổng đó nữa là xong. Mình sẽ đi ra được tới bên ngoài cái khu check in hải quan. Thì tới đó thì việc đầu tiên mình làm đó là đi lấy thẻ SIM. Tại vì thường á mình sẽ có những trường hợp mà mọi người có thể tới chỗ mình ở rồi mình mới đi đăng ký thẻ SIM hoặc là này nọ, nhưng mà mình thấy như vậy khá là bất tiện đối với mình, kiểu như mình có thể sẽ không có thời gian để mà đi đăng ký thẻ SIM, hoặc là đợi 2-3 ngày thì mới có cái thẻ SIM, mới có wifi để xài. Nên là mình đối với trường hợp của mình thôi thì mình sẽ kiếm một cái hãng bán SIM nào mà nó có thể bán ngay trong khuôn viên của sân bay luôn, và nó cũng sẽ phù hợp với những cái nhu cầu của mình đó, thì mình mua. Đó, thì sau khi mua SIM xong thì mình sẽ đi lên một lầu để mua thẻ tàu cao tốc Haruka. Thì chỗ mua thẻ tàu thì nó sẽ có 2 loại, là một là mua những cái loại thẻ tàu Limited Express như Haruka, hay là những cái loại thẻ khác. Thì mình đi tới Kyoto cho nên mình chọn Haruka. Sau khi mà mua thẻ Haruka xong thì mình sẽ qua tới cái làng kế bên để mua cái thẻ Icoca. Mình mua cái thẻ đó để chừng nữa mình có thể đi tàu luôn cho dễ luôn, mình không cần phải vòng kiếm ở mấy cái ga tàu nữa. Thì mình vừa mua vé tàu Haruka và mua cái thẻ Icoca để nạp tiền vô xài luôn. Đó, xong thì nói chứ lúc mà check-in thủ tục hải quan á, thì nó khá là lâu, dù cái quá trình của mình nó nhanh chóng nhưng mà rất là nhiều người đợi, rất là nhiều người làm, cho nên là mình cũng mất khá là nhiều thời gian ở đó. Thì chút xíu nữa thôi là mình đã không có kịp chuyến tàu Haruka để mà đi tới ký túc xá trong buổi sáng để check-in vô nữa. Nên là lúc đó là chạy chối chết luôn, cứ chạy và hên là mới vừa lên tàu xong là chắc cũng tàu đi lúc 8:41, thì mình lên tàu chắc cũng 8:35, 36 giờ rồi. Nói chung là chỉ còn khoảng 5 phút nữa thôi là tàu đi. Đó, thì hên quá mới vừa lên tàu, rất là vui mừng luôn. Và nhìn lại cái khoang để hành lý của cái to của mình nó đầy mất rồi. Mà mình có 2 cục hành lý, một cái size 28 và một cái size 24 nữa, nên là tự nhiên lúc đó trong một giây là mình nghĩ không lẽ giờ mình đứng luôn chứ mình không có ngồi nữa, mình đứng mình giữ 2 cái vali này luôn. Đó, cho nên là cũng hơi sững một vài giây, nhưng mà sau đó thì mình nghĩ là thôi mình đi qua thử cái to kế bên coi nó có còn trống không. Thì hên quá cái to kế bên nó gần đầy luôn rồi, tại vì mình đi sát giờ quá mà mọi người đều lên tàu hết rồi, chỉ còn chắc lúc đó là mình một trong những người cuối cùng lên tàu. Nó thì hên quá là cũng có chỗ để 2 cái vali đó của mình. Thì sau khi mà để xong thì mình sẽ
cái chỗ ngồi của mình đâu thì mình ngồi ngay đó thôi. Tại mình mua cái vé là vé ngồi cố định, nên là mình chọn ghế nào thì mình ngồi ngay ghế đó luôn. Sẽ có những cái loại vé như là Green Card, là kiểu như là vé hạng thương gia trên máy bay vậy đó, thì cái này là vé hạng thương gia của tàu đi đó. Thì Green Card, Ordinary Card. Thì Ordinary thì nó có hai loại, là một cái là non-reserved seat và một cái là reserved seat. Thì non-reserved seat là những cái chỗ ngồi không có cố định, nó sẽ có hình như 4, 5, 6. Ví dụ chẳng hạn thì đó là những cái to mà cho cái ghế ngồi không cố định. Ví dụ nhiều người vô ngồi thì họ có thể tự chọn chỗ ngồi của mình. Ví dụ mà lỡ mà trường hợp mà đông mà hết chỗ ngồi rồi thì những người đến sau sẽ đứng. Đó là cái quy luật của cái thẻ non-reserved seat đó. Rồi cái thẻ của mình là reserved seat, thì mình sau khi mà mình lên tàu thì mình cứ kiếm đúng chỗ của mình là mình ngồi thôi, không có ai sẽ ngồi ngay cái ghế đó của mình. Đó thì thôi mình nghĩ là thôi kệ, là mình cứ mua cái reserved seat để đi ngồi cho nó dễ. Sau đó sau khi mà đi tàu khoảng 1 tiếng 20 phút mình tới ga Kyoto. Nói chung là đi tàu nó không phải là kiểu nhanh một cách bất thường, nói chung là nó cũng nhanh và nó sẽ có dừng trạm này nọ, và ví dụ có cái trường hợp gì xảy ra thì nó cứ chậm chuyến khoảng 3-4 phút cũng bình thường thôi, nhưng mà nếu mà có chậm hay gì thì nó sẽ thông báo hết là chậm mấy phút. Thì như bữa hôm mình đi là chuyến tàu của mình là có cái đợt mà kiểu kiểm tra đột xuất hay gì đó, nhưng mà họ nói là sẽ trễ đi 4 phút, thay vì 10 giờ 04 đến thì 10 giờ 08 đến, kiểu vậy. Nói chung là họ thông báo rất là rõ ràng. Dù mình không biết tiếng Nhật đi nữa thì họ cũng sẽ có dịch sang tiếng Anh nè, tiếng Hàn, tiếng Trung đó. Anh Hàn Trung lúc nào họ cũng thường cũng sẽ có 3 cái ngôn ngữ đó. Tới ga Kyoto thì mình cũng đã xem trước video là mình sẽ đi tới cái to nào, hoặc cái khu vực nào để đi lên cái ga của mình để đi đến ký túc xá. Thì mình ký túc xá của Kyoto mình ở Obaku International House, thì nó ở khá là xa với cái campus chính của mình học, nhưng mà nói chung là nó xa nhưng mà nó cũng có nhiều cái lợi, thì cái này mình sẽ nói sau ha. Thì nó thì trong lúc mà mình đang kiếm được cái ga tàu, cái số ga tàu rồi cái nơi để đi, thì tự nhiên lúc đó mình khựng lại luôn. Mình nghĩ sao nó không có hiện cái kiểu trên cái bảng tàu nó chỉ một là nó đi Nara, hai là nó đi Choyo, thì nó không có hiện để đi Uji để tới Obaku, để tới cái ký túc xá của mình ở Obaku. Thì mình cũng thấy, ý là trước đó mình có search trước rồi, nhưng mà lúc đó tự nhiên mình hoảng nha, mà mình có gắn sim rồi nha, nhưng mà mình quên kích hoạt cái sim đi, nên là mở 4G thế nào nó cũng không lên chứ. Lúc đó hơi hoảng thiệt luôn. Nhưng mà tự nhiên cái thấy chỉ có hai cái ga là Nara và Choyo thôi, thì mình nhớ mang máng là đích đến của nó là Nara, nhưng mà giữa những cái chặng trung gian thì nó sẽ có Uji, Obaku. Thì ok, thôi thì mình cứ lên tàu luôn. Nó tàu dừng chắc tầm 10-15 phút gì lận nha, thì mình đứng nghỉ tới 5 phút luôn, rồi sau đó là mình cứ lên tàu luôn. Đó, lên tàu với hai cái vali. Mà cái tàu này á, trước khi mà nó ghé nha thì nó rất là đông người luôn. Xong thì sau đó cũng khoảng 80% người xuống, thì chỉ còn leo que tầm 20% người thôi. Khi mà mình lên xong nha, mình đứng đợi thêm 5 phút nữa là cái tàu nó đầy luôn. Đầy luôn, nó chưa chật nha nhưng mà nó đã đầy rồi. Đó. Thì thì thôi mình đã lỡ lên rồi thì mình lên luôn, mình nghĩ là chắc là đúng đó. Nhưng mà lúc đó trong thâm tâm nó cũng khá là sợ. Tự nhiên không biết sao, tại vì trước khi mình lên đó, mình có gặp một cái chú người Nhật, thì cái chú đó kiểu nhường cái chỗ để mình đứng để hai cái vali á cho nó gọn vô á, chứ không có đứng ngay giữa cái toa tàu như vậy thì nó sẽ không có vững. Thì đó, chú cho đứng vô trong cái góc bên đó, định cái cây tay cầm của mấy cái ghế ngồi. Đó thì tự nhiên cái không biết sao nữa, cái mình hỏi chú đó luôn, kiểu mình dùng cái vốn tiếng Nhật rất là cơ bản của mình
mà mình hỏi chú cái to này có đi đến Uchi không chú, thì chú cũng kiểu rất là nhiệt tình nha, chú cũng không chắc hay sao, cái chú search Google cho mình, rồi cái chú lướt lướt nè, chú nói nè nè đây là có đi Uchi nè, nó chú nói mình lúc đó là chú đang nói mình tiếng Nhật nha, rồi xong rồi ok, rồi chú hỏi một cái gì nữa đó, nhưng mà chú hỏi là mình đi đến đó làm cái gì hay sao đó, thì mình nói là tại mình học ở trường Kyoto, rồi xong rồi chú hỏi là đi Uchi là ở Uchi campus hay sao, lúc đó chú hỏi tiếng Anh rồi nha. Cái mình ở Obaku, ở ký túc xá gì gì đó, thì nói chung là cũng trò chuyện qua lại một xíu xíu cái khúc đó, thì sau đó ok, thì không biết là chung là trong khu vực đó là chắc cứ cũng biết là các trường và các khuôn viên trường đó nó có những cái khu vực nào đó. Thì sau khi mà xác nhận được với chú xong thì nó rất là khỏe trong người nha, cũng không có lo lắng lo sợ gì nữa, cứ đi tiếp thôi đó. Mình cứ đi tiếp rồi nó cứ đọc đúng trạm là mình sẽ, tàu ở Nhật nó có cái hay là tại vì nó có hai cái cửa hai bên, thì sau khi mà nó đọc cái trạm đến xong, trạm sắp đến xong, thì nó sẽ nói là cái trạm đó nó ở bên tay trái hay tay phải của mày đó. Thì sau đó thì nó cứ kéo vali tới, tại vì mấy trạm tàu thường á, mình thấy là nó đóng rất là nhanh, kiểu người ra rất là nhanh mà nó đóng cửa cũng rất là nhanh, nên lúc đó sợ xách vali không kịp luôn á. Nhưng mà thôi cố gắng dùng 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 hết tất cả các sức để xách hai cái vali ra. Ok, xách ra được rồi, tới ngay cái trạm Obaku, xuống trạm Obaku rồi thì lúc mà mình đi qua cái cổng check out để check out bằng cái thẻ Icoca để đi ra ngoài á, thì tá hỏa ra là trước khi mà mình bước vô cái ga đó, mình không hiểu sao nhưng mà mình quên check in cái phần check in cái thẻ đó vô. Thì thường á là hình như là mình phải check in cái thẻ đó vô trước khi mình vô cái ga tàu đó, thì mình phải check in vô cái ga đó, rồi sau khi mà mình đi khỏi cái ga thì mình cũng check in luôn. Thì cái lúc check out á, thì sau khi mà cái lúc mà mình check out thì nó sẽ trừ tiền của mình trong cái thẻ đó. Thì mình quên cái khúc check in lúc đầu đi, mà tới cái khúc check out cái nó cứ kêu tít tít đỏ đỏ, nó không có cho mình qua. Ok, nó là một cái khó khăn nữa. Thì cũng hơn là cái anh đứng gác, cái anh hướng dẫn ở đó, anh cũng kiểm tra coi là cái thẻ nó bị sao. Nói chung là anh chỉ nói tiếng Nhật thôi, anh không có nghe hiểu tiếng Anh. Thì mình chỉ cũng chưa có rành tiếng Nhật lắm, mình chỉ nắm được keyword thôi. Thì nói chung là ổng cũng thấy vậy thì ổng cũng hỏi là mình đi từ đâu, thì mình đưa ra cái thẻ đi tàu từ sân bay cho đến Kyoto, thì mình nói là đi từ đây nè đó. Thì ổng tính tiền như khoảng từ đó tới đây là bao nhiêu đó, rồi ổng nói ok đây trừ nha, 290 yên. Ok rồi mình trừ thôi đó. Thì cũng hên là người ta cho qua, chứ người ta không cho qua cái mình cũng không biết sao luôn. Ok, rồi sau khi mà ra khỏi ga xong, mình biết là cái ký túc xá nó cũng khá là gần đó, đi thấy nhớ lúc đó là cũng tầm 11 phút đi bộ nha. Cho nên là trước khi mình đi á, thì mình cũng muốn check lại Google Maps một xíu, cho nên là mình phải kích hoạt lại cái thẻ SIM của mình, kích hoạt lại cái thẻ SIM để mà nó có 4G. Thì ok, kích hoạt cũng tầm 5-10 phút đi thì cũng kích hoạt xong. Sau khi kích hoạt xong mình search Google Maps á, thì cái đường đi nó cũng khá là dễ, tại vì đi có tầm 10 phút, cũng khá là gần mà. Thường thì mình cũng hay đi bộ cho nên cái đó không phải là vấn đề. Nhưng mà vấn đề là mình không biết ở đó là nó có những cái đồi và những cái con dốc. Thay vì bình thường tầm mình đi 10 phút đi bộ, mình đi trên đường phẳng á, thì nó rất là nhanh. Nhưng mà cái này là đi lên dốc, nó càng ngày nó càng lên dốc. Mình đi mà mình đẩy hai cái vali và với một cái ba lô 7 kg ở trên người nữa, mà mình càng đi mà nó càng lên dốc nha. Mà mình cứ đi một khúc rồi mình lại check Google Maps một khúc, mà mình lại đi lộn cái tòa nhà nữa chứ. Mình tưởng là mình đã tới được cái ký túc xá Obaku rồi, nhưng mà không, chưa tới nha. Nó ở kế đó cơ, nhưng mà cái Google Maps nó chỉ mình
nó chỉ mình đi xuyên qua từ cái tòa nhà đó mới tới được cái ô ba cư, cái ký túc xá của mình. Nhưng mà một điều á là cái tòa nhà nó nằm ở dưới, cái ký túc xá của mình nó ở trên đồi một xíu nữa, thì đi từ tòa nhà tới ký túc xá phải làm gì? Leo đồi, leo dốc, leo leo đồi và leo dốc, thì mình lại phải leo một cái dốc khá là cao đi lên nữa. Ok, không sao, mình làm được. Lúc đó mệt lắm rồi nhưng mà thôi cứ đẩy cái vali đi lên đồi. Đó, thì cuối cùng cũng lên được tới ký túc xá và mình cuối cùng là có thể check in được vào. Thì nói chung là sau khi mà đã tới được ký túc xá thì mọi thứ nó rất là êm đẹp và vui vẻ. Mình gặp được cô hướng dẫn rất là nice, rất là thân thiện, cũng cố gắng chỉ dẫn và kiểu nói chung là rất là ok. Thì mình nghĩ là cái vlog này nó sẽ ra trước cái vlog dome tour của mình, thì cho nên là sau đó thì mình sẽ cho mọi người xem cái phòng ký túc xá của mình như thế nào, cũng như là nếu mà có những cái chia sẻ gì thêm thì mình sẽ nói thêm ha. Thì hiện tại là cái video này nó quá là dài rồi và mình chưa biết là mình bỏ nó như thế nào, để nó một cái vlog riêng hay là bỏ nó vô một cái video dài hơn nữa. Cho nên là ok, thì video này đến đây là kết thúc ha. Thì xin cảm ơn mọi người đã xem đến tận đây. Hy vọng mọi người sẽ đón xem những cái video tiếp theo của mình. Mata ne.